Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh Cuba Bình Dương. Hôm nay mời các bạn cùng mình thực hiện món chè trôi nước để đãi cả gia đình nha. Món chè không thể thiếu cho mỗi dịp Tết Đoan Ngọ. Thành phẩm sẽ ngon hơn nếu từng viên chè đạt được độ mềm dẻo, ngấm nhẹ nước đường, ngọt thơm bên ngoài, bề mặt tròn đều căng bóng, phần nhân đậu xanh dẻo bùi. Mời các bạn tham khảo những nguyên liệu cần có trước khi thực hiện. Đầu tiên mình sẽ làm nhân đậu xanh nha các bạn. Các bạn nhớ là mình ngâm đậu trước 4 tiếng để đậu mềm rồi mình đem đậu đi hấp nha. Cho nước vào nồi hấp nè. Cho đậu xanh vào xửng. Mình vén đậu xanh sang một bên và mình cho khoai tây vào trong xửng hấp luôn ha. Các bạn có thể cho trực tiếp vào nồi nấu cũng được ha. Bây giờ mình sẽ hấp với lửa vừa trong thời gian là 20 phút. Sau 20 phút thì đậu xanh và khoai đã chín rồi nè các bạn. Đậu mềm và nhuyễn ra như thế này là được rồi nha. Mình lấy khoai ra đĩa nè. Và mình tán nhuyễn lúc khoai còn nóng sẽ dễ hơn đó. Khoai tây này lát nữa mình sẽ cho vào trong bột để nhào. Các bạn cũng có thể sử dụng khoai lang cũng được ha. Bột của khoai sẽ giúp cho bột đứng hơn và bánh sẽ có độ mềm dẻo hơn đó các bạn. Tuy nhiên các bạn có thể thay thế khoai bằng bột khoai tây hoặc là bột bắp cũng được ha. Phần đậu xanh này thì mình cũng cho ra chảo và mình tán nhuyễn luôn ha. Sau khi đã tán nhuyễn phần đậu xanh thì mình cho vào chảo 100ml nước cốt dừa, 3 muỗng canh đường và 1/3 muỗng cà phê muối. Sau đó mình trộn đều và mình bật bếp. Mình sẽ sên đậu xanh trên lửa nhỏ cho đến khi phần đậu xanh này trở thành một khối, không bị chảy như thế này là được rồi nhé các bạn. Thời gian sên thì khoảng 15 phút đó. Mình để đậu xanh nguội một chút rồi mình chia viên luôn ha. Mình chia mỗi viên nhân là từ 18 đến 20 gram. Các bạn vo tròn nó lại. Và mình làm cho tới hết luôn ha các bạn. Sau đó thì mình dùng màng bọc thực phẩm bọc lại để đậu xanh không bị khô nha. Tiếp theo thì mình sẽ đi nhào bột làm bánh nha. Mình cho vào thố 400 gram bột nếp và cho hết phần khoai tây đã nghiền lúc nãy. Sau đó mình cho vào đây 370ml nước ấm. Để nhào bột nếp thì các bạn dùng nước ấm khoảng 60 độ C. Nước mình có thể uống được là được nha các bạn. Các bạn cho vào từ từ từng chút. Nhào mạnh tay cho đến khi khối bột nó đủ nước và nó thành một khối dẻo mịn mà mình kéo dây được như thế này nè. Tùy vào bột của các bạn có độ hút nước khác nhau nên các bạn gia giảm lượng nước cho phù hợp nhé. Mình nhào khoảng 15 phút đó các bạn. Nhào bột xong thì mình sẽ bọc kín và mình để bột nghỉ trong 20 phút. Trong lúc chờ đợi thì mình sẽ đi nấu nước cốt dừa để ăn kèm với chè nha. Mình dùng ở đây là nước dừa lon. Cho vào nồi 300ml nước cốt dừa, 100ml nước, một phần ba muỗng cà phê muối và mình hòa tan 1 muỗng canh bột năng với 2 muỗng canh nước, cho vô luôn và mình khuấy đều lên. Cho bó lá dứa vào cho thơm nè. Mình mở lửa nhỏ, khuấy cho đến khi hỗn hợp nó sôi nhẹ và sánh lại như vậy là được rồi. Mình tắt bếp luôn và mình chờ nguội ha. Nấu chè trôi nước thì không thể thiếu gừng nha các bạn. Ở đây thì mình chuẩn bị 45 gram gừng nè. Một ít thì mình sắc lát nó ra, còn một ít thì các bạn sắc sợi ra ha. Bây giờ mình đi bọc nhân ha các bạn. Mỗi viên thì mình sẽ lấy khoảng 30 gram bột. Vo tròn viên bột, sau đó ấn dẹt lại và mình cho đậu xanh vào giữa. Bọc phần nhân bột sao cho nó phủ hết viên nhân nha các bạn. Mình cứ từ từ đẩy bột vào như thế này để viên chè của mình không bị lọt khí vào trong á. Nếu mà để lọt khí vào trong á, khi luộc nó sẽ dễ bị phồng lên và vỡ nha. Lượng bột nó sẽ gấp 2/3 lượng nhân là được nha. Nhớ đậy các viên chè để bột mình không bị khô nha. Mình cứ tuần tự làm từ từ cho tới hết.
cùng thì mình sẽ vo những viên chè nhỏ không cần nhân, còn gọi là viên chè ỉ. Đoạn này thì dễ rồi phải không nè? Các bạn làm các viên nhỏ để ăn không bị ngán nha. Và nhìn nó cũng đẹp nữa. Vậy là mình đã bọc xong nhân. Bây giờ mình đem đi nấu chè nữa là hoàn thành rồi đó. Cho nồi lên bếp và mình cho vào đây 1,2 lít nước nè. Sau đó mình cho 400 g đường thốt nốt. Mình vừa đun vừa khuấy đều cho đường nó tan ra. Bạn nào thích ngọt nhiều thì mình cho thêm ha. Tiếp theo thì mình cho gừng vào. Nấu sôi cho gừng nó vừa trong lại. Và lúc này thì mình sẽ cho những viên chè trôi nước vào luôn. Đun cho đến khi những viên chè nó nổi lên hết là bột đã chín rồi đó. Lúc này mình giữ lửa riu riu trong vòng 10 phút rồi mình tắt bếp ha. Nếu nấu cho gia đình ăn á, các bạn nấu cách này rất là ngon nha, vì nước đường nó ngấm sâu vào bột, giúp chè của mình có vị ngọt nhẹ và rất là thơm mùi gừng luôn. Như vậy là nồi chè trôi nước của mình đã hoàn thành rồi đó các bạn. Các bạn nhìn nồi chè có hấp dẫn không nè? Thơm lắm luôn. Những viên trôi nước nóng hổi, bề mặt tròn đều, đan xen vào những viên lớn là những viên chè ỉ rất là dễ thương. Bề mặt bên ngoài của những viên chè lúc này đã được thấm ít nước đường, màu vàng óng, căng bóng, nhìn là món ăn liền luôn á. Mình dùng kéo cắt thử viên chè để các bạn nhìn thấy phần phân bố nhân bên trong nè. Nhân đậu xanh bên trong cũng tròn đều nè. Khi đã dùng hết viên chè trôi nước lớn á, các bạn nhớ dùng những viên chè ỉ nhỏ, rất là thú vị và đỡ ngán nữa đó. Lưu ý là vì bột chè rất là dẻo, nên bạn cần hết sức cẩn thận khi cho trẻ nhỏ ăn, vì rất là dễ nghẹn nha. Chúc các bạn làm nồi chè trôi nước thật ngon để thưởng thức cùng gia đình. Chúng ta cùng nhau làm xôi vò nha các bạn. Món này mà kết hợp với cơm rượu thì ngon khỏi chê luôn. Xôi vò ngon là phải đạt được độ tơi, tuyệt đối không được nhão nha. Những hạt nếp tách rời nhau và mỗi hạt được áo đều đậu xanh. Từng hạt nếp cũng phải đạt được độ dẻo nhất định chứ không quá khô. Nghe hơi khó nhưng cách làm lại rất đơn giản. Sau khi xem kỹ video này thì bảo đảm bạn sẽ thành công ngay từ lần đầu. Mời các bạn tham khảo qua vài nguyên liệu đơn giản để làm món này. Đây là nếp mình đã ngâm qua đêm. Nếp có màu vàng nhẹ như thế này. Mình dùng nếp hiệu Ba Cô Gái để nấu xôi vò. Các bạn chọn nếp Bắc hoặc nếp cái hoa vàng sẽ ngon hơn nha, vì nếp hạt to và có độ thơm dẻo rất là ngon. Mình vo sạch với 3 lần nước, sau đó mình ngâm nước với màu từ nhụy hoa nghệ tây. Các bạn ngâm một nhúm nhỏ nhụy hoa nghệ tây với 500 ml nước sôi, chờ nguội rồi các bạn pha loãng ra và mình ngâm nếp. Các bạn ngâm khoảng 8 đến 10 tiếng để nếp ngậm đủ nước, khi hấp xôi sẽ không bị khô nha các bạn. Khi ngâm thì các bạn nhớ cho vào 1 muỗng cà phê muối để ngâm nếp ha. Các bạn có thể sử dụng màu vàng từ quả dành dành hoặc là dùng nghệ tươi để lấy màu cũng được ha. Đậu xanh này mình cũng vo sạch và ngâm 6 tiếng với nước màu từ nhụy hoa nghệ tây để đậu xanh mình thêm màu vàng đẹp đó các bạn. Khi ngâm thì các bạn cũng nhớ cho vào 1 muỗng cà phê muối nha. Bây giờ mình sẽ đi hấp đậu. Mình sử dụng sửng tre để hấp. Lót bên dưới một cái miếng vải mỏng để đậu không bị rớt xuống dưới ha. Cho đậu vào nè. Đậu xanh thì các bạn để thật là ráo nước rồi mới hấp nha. Cho vào đậu nửa muỗng cà phê muối. Trộn đều lên. Mình can đều ra và tạo những chỗ hõm để cho hơi nước thoát lên. Cho nước sôi vào chảo và mình cho sửng vào hấp với lửa vừa nha các bạn. Rồi mình đậy nắp lại. Nếu không có sửng tre thì các bạn hấp với nồi hấp bình thường và nhớ bọc khăn trên nắp để hơi nước không rớt xuống dưới, làm ướt và nhão đậu nha. Sau 25 phút mình thử nè. Hạt đậu xanh nó chín và mềm như vậy là được rồi. Đậu phải khô ráo như thế này thì món xôi vò mới đạt yêu cầu và ngon nha các bạn. Mình nhấc sửng ra ngay nè để giữ đậu được khô ráo và không bị hấp hơi, nhão đậu nha các bạn. Mình chờ nguội một chút rồi mình xay đậu ha.
cho đậu vào cối xay nè. Mình xay nhuyễn nha các bạn. Nếu không có máy xay á, thì các bạn có thể cho đậu vào cối giã nhuyễn. Ngày xưa thì mẹ mình cũng làm bằng cách này đó. Đậu nhuyễn và tơi ra như thế này mới được nè. Phần nếp thì các bạn để thật là ráo nước, rồi mình cho ra thau lớn để trộn cho dễ ha. Cho vào 2/3 muỗng cà phê muối nè. 1 muỗng canh dầu dừa. Dầu dừa sẽ giúp nếp thơm và không bị dính vào nhau. Nếu không có dầu dừa, dùng dầu ăn cũng được ha. Và mình trộn đều lên, cho dầu ăn áo đều vào nếp trước khi mình cho đậu xanh. Tiếp theo thì mình cho đậu xanh vào từ từ nè. Mình cho 2/3 lượng đậu xanh đã xay lúc nãy. Mình chừa lại 1/3 để hấp lần 2 nha. Dùng phới trộn đều nhẹ nhàng thôi để hạt nếp không bị gãy nha các bạn. Lúc này các bạn thấy nè, đậu xanh áo đều vào hạt nếp là được rồi đó. Sau đó thì mình cho nếp vào xửng hấp. Mình can đều ra và mình tạo vài cái lỗ để hơi nước dễ bốc lên. Mình chế nước vào nồi, một nửa nồi hoặc nhiều hơn một chút để hấp nè. Nước bắt đầu sôi thì mình cho xửng lên hấp. Vì nồi hấp của mình không có sâu á, nên mình sẽ hấp ở tầng 2 để nước không trào lên làm nhão nếp. Dùng khăn sạch bọc nắp lại để hơi nước không rơi xuống bên dưới, dễ làm nếp bị trĩnh nước và nhão. Nên các bạn lưu ý nha. Mình hấp với lửa lớn trên trung bình để hơi nước bốc lên mạnh, sôi nhanh chín và đạt được độ mềm như ý ha. Sau 15 phút thì mình mở nắp trộn sôi và mình đậy nắp lại hấp thêm 5 phút nữa. Bây giờ sôi đã chín rồi các bạn. Mình nhấc ra ngay khỏi nồi hấp và mình cho sôi ra thau lớn nè. Nếu có tràn tre thì càng tốt nha, các bạn trải ra cho sôi nó nguội bớt để không bị hấp hơi lại làm ướt sôi nha các bạn. Khi sôi đã nguội bớt thì mình cho vào 100 đến 120 ml nước cốt dừa, tùy theo các bạn thích béo nhiều hay ít nha. Mình dùng nước cốt dừa lon á, nếu dừa nạo thì các bạn vắt nước nhớt đậm đặc nha. Lưu ý là mình đừng cho nhiều quá, sôi cũng sẽ dễ bị nhão nha các bạn. Mình cho vào từ từ và trộn đều. Sau đó thì mình cho đường vào luôn, rắc đều đường lên sôi. Lượng đường mình sử dụng là 60g, tương đương với 4 muỗng canh đường là vừa nha các bạn. Sau đó mình trộn với 1/3 phần đậu xanh còn lại nữa là xong. Lúc này thì mình bao tay lại và trộn cho thật là đều nha. Cái nào còn dính lại thì mình dùng tay vò cho tơi ra ha. Bây giờ thì mình cho sôi lại xửng để hấp lần 2 nữa là xong. Mình chờ nước sôi trở lại và cho xửng vào hấp trong 5 phút. Lần này hấp rất là nhanh, chủ yếu để nước cốt dừa chín và đường tan ngấm sâu vào sôi. Hoàn thành rồi đó các bạn ơi. Mình sẽ cho ra đĩa để chúng ta quan sát thành phẩm cho rõ và cùng nhau thưởng thức nha. Khi múc sôi ra, đổ xuống, sôi tách ra từng hạt luôn nè các bạn. Các bạn có thể nhìn thấy đậu xanh bám đều lên những hạt nếp và nếp tách rời từng hạt. Sôi rất là tơi xốp, không nhão hay dính cục, màu vàng rất là đẹp mắt nữa nè. Như vậy là thành công rồi đó các bạn. Xôi vò được ăn cùng cơm rượu thì khỏi phải chê luôn nha. Ngoài ra xôi vò được dùng với những món mặn như là gà quay, heo quay, chả lụa cũng rất là ngon đó các bạn. Chúng ta sẽ cùng nhau làm cơm rượu nha các bạn. Món ngon không thể thiếu cho dịp Tết Đoan Ngọ. Cơm rượu được lên men đúng cách theo kiểu miền Nam. Có vị ngọt tự nhiên, mùi thơm nồng, thành phẩm hạt nếp chín đều, giữ được màu sáng. Từng viên cơm rượu tách rời nhau, rất mềm nhưng lại không bị nát. Mời các bạn tham khảo vài nguyên liệu đơn giản cần chuẩn bị trước khi bắt đầu. Đầu tiên mình chuẩn bị 800g gạo nếp. Các bạn có thể sử dụng loại nào cũng được, nhưng phải chọn nếp ngon nè, hạt đều, căng bóng, không ngả vàng hay là ẩm mốc nha. Chất lượng nếp tốt sẽ quyết định nhiều đến chất lượng của cơm rượu khi lên men. Vì vậy nên các bạn nhớ lưu ý nha. Trước khi nấu thì mình vo sạch nếp và cho nếp vào nồi.
Với 400 gram nếp thì mình cho vào 300 ml nước. Lượng nước cho vào hơn mặt nước khoảng 1 cm là được. Nồi của mình dung tích nhỏ nên mình nấu 2 lần để nếp được nở đều. Nếu sử dụng nồi to hơn thì các bạn có thể nấu 1 lần nha. Nồi này là loại nồi cơm điện có áp suất. Nó có nhiều chế độ nấu lắm, như nấu gạo nếp, gạo nâu. Với chế độ này thì mình không cần ngâm nếp cũng như là không cần canh thời gian, chỉ cần chọn đúng chế độ nấu gạo nếp là được. Trong khi chờ, mình sẽ đem giã nhỏ chỗ men này ha các bạn. Bây giờ mình sẽ cho men vào bịch Ziploc nè, dùng chày giã nó ra. Các bạn lưu ý là khi chọn men sẽ quyết định sự thành bại của món cơm rượu đó. Nên mình nên chọn mua men mới, còn hoạt động tốt. Men quá cũ nó sẽ không lên men đều, món ăn của mình sẽ dễ bị hư. Mình mua men dạng khô như thế này, được nén lại thành dạng viên. Men mình mua là men ngọt để làm cơm rượu hiệu này nè. Mình có ghi rõ ở phần nguyên liệu nha các bạn. Men này mình làm lần nào cũng thành công. Nếu không có men giống của mình thì các bạn có thể mua loại khác, nhưng phải mua ở những nơi uy tín để chất lượng men được tốt nha các bạn. Trong clip thì mình giã 3 viên, nhưng hơi nhiều đó, mình chỉ dùng hết 2 viên. Các bạn giã 2 viên thôi nha. Xong rồi mình rây nè. Phần nào còn to thì mình sẽ giã lại và tiếp tục rây nhuyễn như thế này. Cơm nếp đã chín rồi, nhìn nó hơi nhão hơn cơm nếp mình ăn bình thường một chút. Hạt nếp nó nở mềm như thế này, không quá khô cũng không quá nhão nha các bạn. Nếu quá khô thì hạt nếp nó không đủ độ ẩm để lên men, còn quá nhão thì hạt nếp nó sẽ dễ rệu rã khi lên men, không ngon nha. Mình pha sẵn 2/3 chén nước sôi để nguội nè. Và 1 muỗng cà phê muối, khuấy tan để chút nữa mình sẽ dùng đến. Lượng nước muối này mình sẽ không dùng hết đâu nha các bạn. Các bạn chuẩn bị một cái tràng hoặc mâm, lót bên dưới lá chuối. Sau đó mình thoa đều nước muối lên bề mặt của miếng lá chuối để diệt khuẩn. Nếu không có lá chuối, các bạn dùng màng bọc thực phẩm cũng được ha. Mình lót để cơm nếp không bị dính bên dưới á. Lá chuối này cũng phải rửa sạch và lau khô nha các bạn. Bước tiếp theo thì mình sẽ xới cơm nếp ra ngoài. Dùng muỗng hoặc nĩa đó, mình nhúng qua nước muối để không bị dính á. Và can mỏng và đều ra, dày chừng khoảng 1 cm như thế này. Mình chờ nguội, còn hơi ấm ấm là được nha. Các bạn lưu ý là không nên bỏ men khi cơm nếp nó còn nóng quá, sẽ làm chết men. Còn nguội lạnh quá nó cũng sẽ khó bắt men nha. Sau đó mình rắc men thật là đều lên nếp. Mình dùng tay rắc từng hàng như thế này sẽ đều hơn. Tổng lượng men loại này mình sử dụng là 18g cho 800g nếp là vừa nha, tương đương với 2 viên men đó. Lưu ý là nếu men quá nhiều sẽ làm cơm rượu mình bị đắng đó. Một lưu ý nữa là có nhiều hiệu men khác nhau, vì vậy các bạn hỏi rõ người bán về tỷ lệ dùng men để làm cơm rượu được ngon nhất nha. Rồi mình úp lại để rắc mặt dưới nè. Mình cũng rắc đều để men được thấm đều vào cơm nếp. Như vậy bảo đảm cơm rượu lên men sẽ rất là ngon. Tiếp theo thì mình vo viên và ủ cơm rượu. Nếu có lá chuối thì các bạn dùng để ủ, cơm rượu sẽ thơm ngon hơn. Không có cũng không sao nha các bạn. Mình xé nhỏ lá ra như thế này. Nhớ rửa sạch lá và để thật là khô nước. Dụng cụ để ủ cơm rượu cũng phải sạch sẽ và khô ráo nha. Vì món lên men á, nên các bạn sử dụng bằng sành hoặc bằng thủy tinh là tốt nhất ha. Nhớ rửa tay sạch và mình dùng tay làm cho dễ nha. Thấm vào tay một ít nước muối để nếp không bị dính tay á, đồng thời để diệt khuẩn nữa. Mình dùng muỗng nhỏ thấm qua nước muối rồi mình lấy nếp. Vắt nếp cho nó kết dính chặt vào nhau. Và mình vo thành từng viên nhỏ vừa ăn như thế này. Đặt vào lá chuối và cuốn lại rồi mình xếp vào khay đựng. Các bạn cứ xếp sát nhau như vậy. Nếu nhiều hơn thì có thể xếp thêm một lớp lá chuối, rồi mình xếp chồng lên nhau cũng được ha. Có lá chuối thì món cơm rượu của mình sẽ thơm hơn một chút và nó sẽ không bị dính vào nhau. Nếu không có lá chuối, các bạn vo viên và xếp sát vào nhau nha.
Xong rồi mình dùng một ít nước muối còn lại búng đều lên mặt những viên cơm rượu để diệt khuẩn và giúp mặt nếp không bị khô. Sau đó dùng màng bọc thực phẩm phủ lên mặt. Tùy theo nhiệt độ nơi ở của bạn mà cơm rượu sẽ lên men nhanh hay chậm nha. Thường trong vòng 2 đến 3 ngày cơm rượu sẽ chín. Nhiệt độ lên men tốt nhất là khoảng từ 30 đến 35 độ C. Mình bọc kỹ để cơm rượu không bị chua và mình ủ trong môi trường tối và kín gió để cơm rượu mình được trắng ha. Đậy kín nắp và ủ. Và đây là cơm rượu mình đã ủ được 3 ngày. Mình cùng nhau xem thành phẩm nha. Vừa mở nắp hộp ra đã nghe mùi thơm nồng của cơm rượu mới vừa lên men. Thành công rồi các bạn ơi. Khi lên men, nếp tự ra nước như thế này. Trong và thơm lắm luôn. Nước có vị ngọt thanh, vừa phải. Mình có thể dùng rất là ngon. Nhưng thường cơm rượu miền Nam người ta hay nấu thêm một ít nước đường để cho vào. Ăn cùng với xôi bò rất là hấp dẫn. Mình dùng ở đây là 50g đường và 150ml nước. Bạn nào thích ăn ngọt hơn thì mình có thể cho thêm đường ha, tùy khẩu vị các bạn nhé. Nấu sôi cho đường tan rồi mình để thật nguội mới cho vào nha. Nên cho vừa thôi để khi ăn vẫn còn nghe mùi nồng nàn của cơm rượu nữa hết các bạn. Mình múc cơm rượu ra chén nè. Mình lấy lá chuối bỏ ra nè. Và mình mời các bạn cùng thưởng thức qua màn ảnh nhỏ với mình nha. Cơm rượu mềm tan trong miệng, vị ngọt thanh vừa phải, thơm và hơi nồng nhẹ mùi rượu mới lên men, thiệt là hấp dẫn. Bạn có thể ăn kèm với xôi vò rất là ngon. Cách bảo quản cơm rượu, khi lên men như ý thì các bạn cho vào ngăn mát tủ lạnh và dùng dần. Mình dùng được khoảng 3 đến 4 ngày là an toàn. Chúc các bạn thành công với món cơm rượu. Mình sẽ chia sẻ đến các bạn một món bánh vô cùng đơn giản. Cách làm này không cần dùng đến lò nướng cầu kỳ, cũng không đòi hỏi kỹ thuật đánh trứng phức tạp. Chỉ với thao tác trộn bột và đem hấp, các bạn sẽ làm ra được những chiếc bánh bông lan xốp mịn, nở bung xé cánh tuyệt đẹp. Mời các bạn cùng vào bếp thực hiện ngay món bánh này với mình nha. Đầu tiên mình sẽ đi chuẩn bị phần nước màu lá dứa. Các bạn dùng khoảng 50g lá dứa. Nên chọn những lá có màu xanh đậm, bản lá to, dày. Lá dứa sau khi rửa sạch, mình cắt thành những khúc nhỏ rồi cho vào máy xay. Tiếp theo mình đổ vào đây 400ml nước và xay thật là nhuyễn. Xay xong các bạn cho hỗn hợp qua rây để lọc lấy phần nước cốt. Vắt thiệt là ráo và mình bỏ hết phần xác đi ha. Sau khi lọc lấy thì mình thu được khoảng 300ml nước lá dứa. Để có màu xanh đậm hơn thì mình để lắng trong tủ lạnh qua đêm và mình lấy được 100ml nước cốt xanh đậm như thế này nè các bạn. Bây giờ mình chuyển sang công đoạn trộn bột ha. Các bạn chuẩn bị một cái thố lớn và cho các nguyên liệu vào gồm có 230g đường. Nếu thích ăn nhạt các bạn có thể tự gia giảm lại cho phù hợp nha. Nhưng với mình thì lượng đường này đã có độ ngọt vừa phải đó các bạn. Tiếp theo là 2 quả trứng gà. Mình dùng phới lòng đánh cho phần trứng và đường tan đều vào nhau ha. Tiếp tục thì từ từ rót vào thố 100ml nước cốt dừa và 100ml nước cốt lá dứa. Khuấy đều tay cho hỗn hợp hòa quyện. Nếu không thích dùng nước cốt dừa, các bạn hoàn toàn có thể thay bằng 200ml sữa tươi hoặc là 200ml nước lá dứa. Sau đó mình cho từ từ vào thố 250g bột mì, tiếp tục khuấy cho bột hòa tan. Vì màu tự nhiên của lá dứa khi gặp nhiệt độ cao thường sẽ hơi tái đi đó. Nên nếu mà muốn bánh màu tươi tắn hơn thì các bạn nhỏ thêm vào một ít màu xanh bơ, rồi cho thêm các nguyên liệu khô vào, gồm có nửa muỗng cà phê bột nở, nửa muỗng cà phê baking soda, 1/4 muỗng cà phê muối. Cuối cùng thì mình rót thêm vào đây là 100ml dầu ăn. Khuấy đều tay cho tất cả nguyên liệu hòa quyện hoàn toàn vào với nhau ha. Để chất bột được mịn màng nhất thì mình sẽ lọc hỗn hợp này qua rây. Mình trút bột vào một cái ca có chia vạch và thiết kế miệng nhọn để lát nữa mình rót bột vào khuôn cho dễ dàng nha các bạn. Lúc này mình cho vào đây 1 muỗng cà phê hương vani đó. Các bạn dùng dạng nước, dạng bột hay là dạng đường đều được ha. Khuấy đều lên một lần nữa là phần bột đã hoàn thiện rồi đó. Trong lúc chờ bột nghỉ thì mình sẽ đi chuẩn bị xửng hấp. Các bạn đổ nước vào nồi và đun cho thật sôi. Ở đây mình sử dụng khuôn silicon và lót thêm các cúc giấy nướng bánh ở bên trong. Mình cẩn thận rót bột vào từng khuôn ha. Các bạn nhớ rót bột đầy gần bằng mặt khuôn nha. Có như vậy khi hấp thì bánh mới nở bung xé cánh và đẹp mắt được nha. Trước khi cho bánh vào thì các bạn phải bảo đảm là nước trong nồi đang sôi sùng sục ha. Mình đặt xửng bánh lên và hấp trong vòng 20 phút.
Các bạn phải hấp bánh ở mức lửa lớn, vừa hoặc lửa trung bình lớn trong suốt thời gian khoảng 15 đến 20 phút nha. Đặc biệt lưu ý là tuyệt đối không được mở nắp nồi đột ngột trong suốt quá trình hấp ha. Việc này sẽ làm thất thoát nhiệt và khiến bánh không thể nở được đó các bạn. Các bạn cứ kiên nhẫn canh đúng thời gian 20 phút rồi mình mới mở nắp ra ha. Chỉ mới hấp thôi mà hơi nước tỏa ra đã mang theo hương lá dứa nồng nàn đó các bạn. Thơm ngát khắp cả gian bếp mình luôn. Sau 20 phút, bánh của mình đã chín hoàn toàn rồi. Bây giờ mình sẽ mở nắp ra cho các bạn xem thành phẩm nha. Những chiếc bánh nở bung xé cánh thành 4 đến 5 cánh, vô cùng rực rỡ và đẹp mắt. Mùi thơm thanh khiết của lá dứa bay lên thực sự rất hấp dẫn. Hôm nay chúng ta cùng nhau làm chè khoai môn nha các bạn. Món tráng miệng truyền thống đậm đà hương vị Việt Nam nay đã được mình biến tấu lại, khác và lạ hơn. Tuy nhiên vẫn giữ được hương vị béo thơm, ngọt thanh không lẫn vào đâu được của chè khoai. Cảm giác vừa quen vừa lạ, rất ngon. Ở đây mình có một củ khoai môn lớn. Mình dùng khoảng nửa củ thôi hen các bạn, chừng 1 ký thôi. Khoai môn có vị ngọt tự nhiên, bùi bùi. Khi nấu chín có kết cấu mềm mịn, rất thích hợp cho các món chè, món canh hay là chiên giòn. Khoai môn rất bổ dưỡng và tốt cho sức khỏe nữa đó. Khi gọt quả khoai để tránh bị ngứa do nhựa khoai đó, bạn nên đeo găng tay hoặc là mình gọt dưới vòi nước chảy ha. Trước đó mình nên ngâm khoai trong nước muối khoảng 10 đến 15 phút để giảm nhựa và dễ gọt hơn. Nên sơ chế khoai ngay sau khi gọt để tránh khoai bị thâm và giữ được độ tươi ngon của khoai nha. Bây giờ mình cắt nhỏ khoai môn và cho vào xửng hấp. Mình hấp trong khoảng 5 phút. Mình lấy 2/3 chỗ khoai môn và cắt thành những khối vuông như thế này để lát nữa mình áo bột ha. Phần khoai môn còn lại mình hấp đến khi nào chín nhừ nha. Cho ra rây và dầm nhuyễn ra ngay khi còn nóng để lát nữa mình nhào với bột năng ha. Phần khoai môn đã nghiền nhuyễn này mình cân được 200 g. Cho thêm 200 g bột năng nữa, trộn chung với khoai môn ngay khi khoai còn nóng để phần chè của mình dẻo dai hơn nha. Cho thêm vào đây 120 ml nước sôi, nhào lên. Để tạo màu sắc và thêm hương thơm cho món chè khoai, mình sẽ sử dụng thêm một ít màu và hương liệu thực phẩm là màu khoai môn. Mình cho vào bột và nhào thật kỹ. Nhào bột cho đến khi khối bột trở nên mịn và dẻo như thế này là được rồi. Lưu ý là khi nhào bột năng, các bạn nên nhào bằng nước sôi thì bột của mình sẽ không bị chảy, bột sẽ được kích dính và dẻo dai hơn. Tùy theo bột năng mới hay cũ mà sẽ có lượng hút nước khác nhau mà các bạn sử dụng phần nước sôi cho hợp lý nha. Nên thêm vào từ từ để tránh bột bị quá nhão nha các bạn. Bây giờ mình sẽ tạo hình, lấy một phần bột nhỏ vừa phải, mình vê dài như vậy. Sau đó ấn dẹt và cuộn lại thành hình con đuông như vậy nè các bạn. Mình sử dụng cái khuôn gỗ để làm pasta này, làm dễ lắm các bạn. Mình có để link mua tham khảo ở dưới phần mô tả để các bạn xem đó. Làm như vậy nhìn đẹp mắt, ăn dai hơn không bị ngán nữa. Bột năng có pha bột khoai nên sẽ khó tạo hình hơn một chút. Mình làm lần lượt và mình cho vào nồi nước luộc luôn ha. Chuẩn bị một thau nước có đá nè. Sau khi luộc chín thì mình sẽ cho những con đuông bột này vào ngâm nha, để bột được giòn và không bị dính vào nhau. Nước lạnh sẽ giúp làm ngưng quá trình chín của bột, giữ cho bột có độ dai vừa phải không bị nhão. Phần khoai môn cắt vuông lúc nãy đó, mình cho vào bột năng và áo một lớp phủ bên ngoài. Sau đó cho vào nồi nước sôi để luộc luôn.
Khi nào thấy con đuông và khoai nổi lên như thế này thì mình đợi khoảng 2 phút nữa rồi vớt ra và cho vào trong nước lạnh ngay nha các bạn. Bây giờ mình đã luộc xong rồi. Mình tiến hành nấu chè nữa là xong nè. Mình dùng một lon nước cốt dừa khoảng 400ml. Thêm vào đây 700ml nước nữa để nấu. Các bạn có thể nấu với đường thốt nốt, rồi mình cho thêm bột năng cho sánh. Ăn với nước cốt dừa sau cũng được. Hoặc là các bạn nấu với nước cốt dừa trực tiếp như mình luôn cũng được luôn ha. Để tạo vị ngọt cho chè thì mình thêm 150g đường, tùy theo các bạn muốn ăn ngọt hay là muốn ăn lạc hơn. Mình có thể điều chỉnh lượng đường cho phù hợp với khẩu vị nha. Chút xíu muối để vị chè của mình đậm đà hơn. Và thêm một nhánh lá dứa để nấu cùng cho thơm. Nấu cho chè hơi sôi nhẹ thì mình cho phần khoai và phần bột năng vừa luộc lúc nãy vào nấu cùng. Sau khi chè sôi nhẹ thì mình hạ lửa nhỏ và đun thêm khoảng 5 phút nữa để khoai môn thấm vị ngọt và béo của nước cốt dừa, rồi tắt bếp. Vậy là món chè khoai môn dẻo với nước cốt dừa đã hoàn thành rồi các bạn. Đợi chè nguội một chút, mình múc ra chén nè. Ăn kèm với một ít đậu phộng rang hoặc là mè rang, hoặc một ít dừa nạo sợi để tăng thêm hương vị. Bạn có thể thưởng thức chè khoai môn bột năng khi còn ấm, hoặc là mình cho vào ngăn mát tủ lạnh để ăn lạnh cũng rất ngon. Nếu muốn chè có độ sánh mịn hơn, bạn có thể hòa thêm một ít bột năng vào phần nước cốt dừa ha. Món chè khoai môn dẻo, nước cốt dừa là một sự kết hợp hoàn hảo giữa hương vị bùi bùi của khoai môn và vị béo của nước cốt dừa. Những miếng khoai môn dẻo ngọt thanh, vừa mềm vừa dai, tan chảy trong miệng cùng với hương thơm dễ chịu của khoai môn, ăn là nhớ hoài luôn. Nước chè ngọt thanh, sống sánh cùng vị béo của nước cốt dừa, vừa ăn khoai vừa húp đã lắm các bạn. Hôm nay mình sẽ cùng nhau tìm hiểu cách nấu chè đậu xanh nguyên hạt mà mình hay nấu cho gia đình thưởng thức. Với cách nấu này, bạn sẽ có một nồi chè mềm và thơm ngon, đặc biệt là những hạt đậu xanh vẫn còn nguyên, không tách vỏ, không bị nát nhừ cũng như bị sượng, vị ngọt thanh mát. Đầu tiên mình có 300g đậu xanh nguyên hạt như thế này. Đậu được đóng gói sẵn nên cũng đều hạt ha. Mình cho nước vào để rửa đậu. Hạt nào nổi lên hoặc bị hư thì mình bỏ ra ha. Mình vo rửa khoảng 2-3 lần nước cho sạch nha. Tiếp đến cho nước vào để ngâm đậu. Mình sử dụng nước ở nhiệt độ phòng, không nóng cũng không lạnh là được nha các bạn. Đổ ngập đậu ha. Mình để ở đây và ngâm khoảng 4 tiếng. Bước ngâm này sẽ giúp giảm thời gian nấu đậu, giúp đậu nhanh mềm hơn. Nhưng các bạn đừng nên ngâm quá lâu. Nếu mình ngâm từ 8 đến 10 tiếng thì đậu sẽ nứt hạt, khi nấu sẽ dễ bị bung vỏ nha. Sau 4 tiếng thì đậu như thế này nè. Nó nở ra một chút nhưng hạt đậu vẫn còn cứng lắm. Mình đem rửa lại một lần nữa. Sau đó mình cho đậu vào nồi. Chén ngập nước khoảng một đốt ngón tay là được ha. Không cho nước quá nhiều. Khi đậu sôi sẽ dễ bị vỡ hạt và tách vỏ đó các bạn. Bây giờ mình đậy nắp lại. Khi thấy sôi mạnh thì các bạn mở nắp và hớt bọt nha. Sau đó mình đậy nắp lại và chỉnh lửa dưới trung bình. Nấu trong 15 đến 20 phút, tùy theo đậu nhiều hay là ít nha các bạn. Lưu ý khi thấy nước bắt đầu cạn ở dưới mặt đậu á, các bạn châm thêm nước. Nhớ là mình châm nước sôi nha. Trên mặt đậu một chút, không quá nhiều, đậu sẽ nổi lên và dễ bị tách vỏ nha. Sau khi nấu 20 phút cùng với 2 lần châm nước sôi, mình thấy đậu bắt đầu mềm nhưng vẫn chưa mềm lắm. Bây giờ mình tắt lửa và cứ để yên như vậy, không trộn đậu nha các bạn. Mình đậy nắp lại và ủ đậu trong 20 phút. Nếu các bạn quên mình ủ trên thời gian đó cũng không sao, không ảnh hưởng gì đến đậu nha các bạn. Trong khi chờ ủ đậu thì mình cho nước vào ngâm phổ tai. Mình dùng 10g phổ tai khô là vừa nha. Cái này ngâm nó nở ra nhiều lắm đó. Sau 15 phút khi thấy nở mềm ra rồi thì mình rửa lại với nhiều lần nước cho sạch. Để ráo rồi mình cắt ngắn lại cho vừa ăn là được nha.
Nhà mình thích ăn trân châu, mình làm một ít để cho vào chè. Bạn có thể thêm vào chè bột bán kim hay là bột khoai tùy theo ý thích nha các bạn. Mình dùng 80g bột nang, cho nước thật sôi vào từ từ nè. Dùng phới trộn để nó nóng lắm đó. Nếu nhão quá thì mình thêm một ít bột vào, còn nếu khô thì mình cho thêm một ít nước sôi nhé. Lúc này mình dùng tay nhồi cho đến khi khối bột mịn và dẻo. Mình có thể kéo ra như vậy là được ha. Mình cắt bột ra nè. Sau đó ve thành từng thanh dài. Phủ một ít bột khô rồi xếp lại và cắt nhỏ ra như thế này. Muốn tròn thì mình dùng tay vo trên mặt phẳng là nó tròn à, nhanh lắm luôn. Hoặc để y như vậy cũng được. Cho nước vào nồi. Nước sôi bùng thì mình cho trân châu vào luộc. Khi trân châu nổi lên thì mình để thêm 5 phút nữa. Xong rồi mình tắt lửa và đậy ổ trân châu thêm 10 phút nữa. Sau đó mình vớt ra, cho vào thau nước lạnh và mình đem rửa lại cho sạch bột thừa. Rồi mình ngâm nước để trân châu không bị dính vào nhau nha. Mình dùng 250g đường thốt nốt. Sau 20 phút ủ đậu thì mình mở nắp ra kiểm tra nè. Đậu đã mềm hơn lúc nãy rất nhiều. Lúc này mình cho nước sôi vào và bật lửa trở lại nấu thêm ha. Lúc này đậu rất nhanh mềm lắm nha các bạn, nên các bạn nhớ thăm chừng. Sau 5 phút đậu đã mềm rồi nè, mình cho đường vào. Mình dùng 250g đường thốt nốt. Thêm 1/3 muỗng cà phê muối cho vị ngọt được đậm đà hơn. Khi đường tan hết, mình hạ lửa nhỏ, cho chè sôi nhẹ thôi nha. Cho đường thấm vào hạt đậu. Sau đó mình châm nước sôi vào. Lượng nước thì tùy thích nha. Bạn muốn ăn lỏng thì mình cho nhiều hơn nha. Mình có thể trộn nhẹ nhàng vì lúc này đậu rất mềm nha các bạn. Xong rồi mình cho trân châu và phổ tai vào luôn. Một chút vani nữa cho thơm nha. Nồi chè đã nấu xong rồi đó các bạn. Ăn nóng hay lạnh đều ngon. Mình múc ra thưởng thức thôi các bạn. Nhà mình thích ăn chè lạnh nên cho một ít đá vào nè. Chờ nguội mình cho vào tủ mát ăn sẽ ngon hơn nữa nha. Đậu mềm, bùi nhưng không bị tách vỏ, không nát nhừ, vẫn còn nguyên hạt nè. Vị ngọt vừa, phổ tai giòn giòn, trân châu dai dai rất thích. Nấu theo cách này mình thấy đậu rất nhanh mềm. Cách làm trân châu của mình để tủ lạnh ăn cũng không bị cứng đâu nha các bạn. Chúc các bạn nấu chè đậu xanh thật ngon. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha!